Xin chào các bạn. Hôm nay là thứ sáu ngày 13, một ngày nắng đẹp trời tại Cali. Tôi và ông anh cùng nhau test khẩu súng này, bắn cho các bạn xem quy lực của nó thế nào. Ok, let's go. Các bạn cùng mình coi nha. Ok, mình sẽ bắn cái này, mục tiêu này đây. Đây là kết quả. Dây đạn nó găm như thế này. Này là bắn simi nha, bắn từng phát nha. Dây đạn găm vô đây. Ok. Và bây giờ bắn auto. Nát rồi, bấy rồi. Bấy đá luôn rồi. Ok, và đây là kết quả. Và đây, lỗ một lỗ cực kỳ bự luôn. Và cái này cũng chả còn cái con mẹ gì cả. Kết quả là khẩu súng bắn rất là mạnh. Đây, xuyên qua bên kia luôn á. ra sáng dễ thấy nha. Lấy ra luôn đi cho dễ nè. Đây. Đây là đá nè. Đây. Và đây. Bây giờ mình sẽ bắn tiếp cho các bạn coi nữa nè. Bắn rồi, bắn semi được. Bây giờ bắn semi được. Sắp nát rồi. Bắn đã. Bấy rồi. Đây là kết quả. Bắn bao nhiêu? Bắn 2 băng đúng không ta? 2 băng đạn. 2 băng. 2 băng đạn. Thành quả là đá không còn cái gì cả. Ok. Bây giờ phải bắn tới mục tiêu tiếp theo nha. Bỏ này qua bên đi. Cũng được. Chả sao cả. Cái này chắc auto ha, bắn gần auto. Ok. Bắn tới cái hộp meca này nha. Chả bị gì cả. Thôi để gần đi, để gần lại. Để gần luôn á. Nó dàn vô mặt của ba. Bỏ, tao chửi cho, tao chửi. Bấy á, nhưng mà chị chửi. Bằng sướng quá mấy bạn. Bỏ, sướng tay. Tôi làm monster nha. Ok.
sướng bạn ơi. Sướng quá đi mà. Trời ấy đã ồ bờ với tôi. Bạn còn chính xác nhỉ. Đây, kết quả. Rồi cái đâu nữa, đây là đường vô nè, đường vô, vô và đường ra. Đường ra bị tét một đường không? Quá chừng luôn. Ok, bây giờ mình sẽ bắn tiếp tục là bắn auto cho mấy các bạn coi. Tí mình sẽ lấy lon khác để mình tính nè. Auto sẽ bắn gần được á, bắn gần được hơn. Bắn gần quá. Bắn gần auto sấy sướng hơn. Họ xuống thử nha. Không còn gì hết cả, nó không còn cái gì cả, nó bay nhảy luôn. Ở đây mình sẽ cho các bạn coi đạn. Đây là đạn đó. Quay cái tàn của. Đây là đạn sử dụng của súng nha, 20g đạn nhựa. Đây bịp đây, mình sẽ cho các bạn coi tàn cột của nhà anh này. Hậu quả một lon nát, lon này bấy, cái thùng cũng chẳng còn gì cả, thùng không còn gì. Và đây là đạn và nước đá cái kiểu. Và đây bao nhiêu hậu quả của ngày hôm nay. Ok, mình sẽ quay cái súng này lại một lần nữa cho các bạn coi chiêm ngưỡng vẻ đẹp của nó. Đây là khẩu MK18, nó là giữa dòng M4 và dòng M16 hay gì đó mình không biết. Đây là súng Red Dot, đạn bên trong nên là đạn những viên BB. Đây 20g thôi, chứ không phải quỷ diệt đó mà. Ok, thôi clip cũng xong rồi. Ok, cảm ơn các bạn đã xem clip của mình nha. Like, subscribe, thank you và chia sẻ clip này. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.